Bạn thân mến, đã bao giờ bạn tự hỏi giới hạn chịu đựng của một con người là bao nhiêu? Phải mất bao nhiêu nước mắt để đong đầy một biển khổ đoạn trường? Nếu một ngày chỉ trong vòng 24 giờ ngắn ngủi, luân hồi tàn nhẫn cướp đi của bạn người chồng đầu ấp tay gối, tước đoạt sinh mạng của hai đứa con thơ dại và giáng đòn chí mạng bằng cách vùi lấp cả cha mẹ và người anh ruột thịt dưới đống tro tàn. Lúc ấy, bạn sẽ bấu víu vào đâu để tiếp tục thở? Đó không phải là một viễn cảnh ác mộng trong tâm trí. Đó là tấn bi kịch xé lòng có thật trong lịch sử Phật giáo về Patakara. Một người phụ nữ đã bị bánh xe vô thường nghiền nát đến không còn một mảnh hồn lành lặn. Từ một tiểu thư đài cát, Patakara đã vứt bỏ lụa là gấm vóc để chạy theo tiếng gọi của tình yêu với một chàng trai nghèo. Nhưng tình yêu ấy chẳng thể che chắn cho nàng trước giông bão của nghiệp lực. Trên đường ôm bụng mang dạ chữa, cùng chồng về thăm quê ngoại, cơn chuyển dạ ập đến giữa rừng sâu nước độc. Trong đêm đen mịt mùng, người chồng tội nghiệp đi tìm lá chắn mưa, vô tình dẫm phải loài rắn độc. Nọc độc vô thường tước đi hơi thở của anh ngay trong đêm, để lại nàng một mình gào khóc giữa tiếng sấm sét rợn người. Trời sáng, ôm vùi đứa con mới lọt lòng đỏ hỏn trên ngực, dắt theo đứa con lớn đang đói khát, nàng cắn răng lết tấm thân kiệt quệ đi tiếp. Không thể đưa cả hai qua sông cùng lúc. Nàng xót xa đặt đứa con lớn ngồi lại trên bờ, cõng sinh linh bé bỏng lội dòng nước tiếp. Nhưng hỡi ôi, khi nàng vừa đặt đứa bé xuống bờ bên kia, quay lưng bước xuống sông để đón đứa con lớn, thì từ trên bầu trời xám tịch, một bóng đen khổng lồ lao vút xuống. Con chim ưng hung tợn đã quắp lấy đứa trẻ sơ sinh, mang thẳng lên không trung. Patakara hoảng loạn, gào thét đến rách cả lồng ngực, đập tay xuống nước xua đuổi. Nhưng vì ai thay, đứa con lớn trên bờ bên kia nghe tiếng mẹ gào thét, lại ngây thơ lầm tưởng mẹ đang giang tay vẫy gọi mình. Đứa trẻ chập chững bước xuống dòng nước cuồn cuộn. Dòng lũ vô tình cuốn phăng hình hài bé nhỏ ấy đi mãi mãi. Nàng đứng sững sờ giữa dòng sông. Đất trời như sụp đổ dưới chân. Hai tay nàng trống trơn. Nước mắt người mẹ hòa vào dòng nước đục ngầu, mặn chát một vị tang thương không thể diễn tả thành lời. Mất chồng, mất cả hai núm ruột trong chớp mắt. Nàng lết tấm thân như một cái xác không hồn, mang theo hy vọng mỏng manh, cuối cùng là được gục khóc trong vòng tay cha mẹ ở quê nhà xá vệ. Nhưng nghiệp báo của kiếp nhân sinh tàn khốc hơn mọi sự tưởng tượng. Khi đôi bàn chân rướm máu bước đến cổng thành, đập vào mắt nàng không phải là mái ấm gia tộc vinh hoa, mà là một đống đổ nát điêu tàn. Một người qua đường ái ngại nhìn nàng, buông lời thì thầm như một bản án tử hình đêm qua bão lớn, nhà sập. Cả cha, mẹ và người anh trai của cô đều đã bị vùi thân dưới đống đổ nát kia rồi. Giọt nước mắt không còn để rơi. Nỗi đau đã vượt quá giới hạn dung chứa của một hình hài phàm tục. Sợi dây lý trí cuối cùng đứt vực. Patakara hóa điên. Nàng té nát những mảnh y phục cuối cùng trên người, mặc cho thân thể trần trụi trước sự chế giễu của thế gian. Nàng chạy rong khắp các nẻo đường, ánh mắt đờ đẫn, miệng lẩm bẩm những tiếng gọi vô hồn tìm con, tìm chồng. Những kẻ vô minh trên phố kinh khi xua đuổi, ném đá vào người nàng như xua đuổi một ác quỷ. Nàng sống mà như đã chết, một linh hồn đang bị đầy đọa ngay giữa địa ngục trần gian. Nhưng ngay giữa đêm tối mịt mùng nhất, ánh sáng của từ bi luôn mở lối. Bằng một nhân duyên sâu thẳm,
đôi chân điên dại ấy đã lết qua cổng tịnh xá Kỳ Viên, nơi Đức Thế Tôn đang thuyết pháp. Quần chúng xôn xao, kinh tởm định ném đá đuổi người đàn bà điên rồ, trần truồng ấy đi. Nhưng Đức Phật đưa tay lên, Ngài ngăn họ lại. Giữa hàng ngàn ánh mắt kỳ thị, bậc giác ngộ nhìn nàng. Một ánh nhìn không phán xét, không thương hại, mà chứa đựng sự tĩnh lặng ngàn năm của đại dương. Ngài không dùng thần thông phép lạ, Ngài chỉ tỏa ra năng lượng bình an tuyệt đối và thốt lên một câu nói chấn động tâm thức. Này Pattakara, hãy tỉnh lại. Lời gọi ấy uy nghi mà ấm áp, xuyên thấu qua màn sương mù vô minh dày đặc, giống như một bàn tay vô hình kéo linh hồn nàng khỏi đáy vực. Pattakara giật mình, cơn điên dại bỗng chốc tan biến. Nàng cúi xuống, nhận ra sự trần trụi và đau đớn của thân xác mình. Nàng co rúm lại trong sự xấu hổ. Ngay lúc đó, một vị tôn giả bước tới, nhẹ nhàng khoác lên vai nàng tấm y cà sa che chắn. Lần đầu tiên sau chuỗi ngày địa ngục, nàng khóc. Nhưng không phải tiếng gào thét của quỷ dữ, mà là tiếng nấc vỡ òa của một con người được trở về nương tựa. Nàng phủ phục dưới chân Đức Từ Phụ, trút cạn những uất nghẹn đoạn trường. Đức Phật nhìn người phụ nữ đáng thương, ân cần khai thị: Này Pattakara, đừng sầu bi nữa. Từ vô lượng kiếp luân hồi đến nay, số nước mắt con đã rơi xuống vì khóc thương những người thân yêu, sinh ly tử biệt, còn nhiều hơn cả nước trong 4 đại dương cộng lại. Vạn pháp vốn là vô thường. Không ai có thể giữ lại một đám mây đang trôi, cũng không ai có thể níu kéo một hơi thở đã dứt. Đau đớn là điều không thể tránh khỏi trong kiếp nhân sinh, nhưng đắm chìm trong đau khổ lại là do chính tâm ta lựa chọn. Lắng nghe diệu pháp, Pattakara như bừng tỉnh khỏi một giấc mộng dài. Nàng xin xuất gia. Từ một người mẹ điên mất tất cả, nàng dùng chính nỗi đau tột cùng của mình làm ngọn đuốc soi đường, tinh tấn tu tập và cuối cùng chứng quả A-la-hán, dứt bặt sinh tử luân hồi. Chúng ta thường bám víu vào niềm tin rằng thời gian sẽ là liều thuốc nhiệm màu, chữa lành mọi vết thương xé lòng nhất. Nhưng sự thật tàn nhẫn là thời gian chỉ làm nỗi đau đóng vảy. Chính sự dính mắc của tâm trí mới là lưỡi dao không ngừng khoét sâu vào vết thương ấy mỗi ngày. Nếu bạn đang tuyệt vọng, ôm giữ một quá khứ không thể vãn hồi, hãy dừng lại một nhịp để nhìn thấu sự thật thức tỉnh sau đây. Con người thường có thói quen tự đồng nhất bản thân với nỗi đau, cạn kiệt sinh lực để chống cự lại hiện thực và tự cho rằng mình là nạn nhân khốn khổ nhất thế gian. Sự thức tỉnh của Pattakara mang đến một chân lý chấn động: bi kịch là điều tất yếu của vô thường, nhưng việc đắm chìm trong tận cùng sâu thẳm lại là một sự lựa chọn. Chiếc chìa khóa thực hành dành cho bạn là khi một ký ức đau buồn bất chợt ập đến, thay vì gào thét trong tâm trí, hãy nắm chặt hai bàn tay lại trong 5 giây, hít một hơi thật sâu rồi thả lỏng, để nỗi đau trôi qua như một đám mây. Mỗi khi bế tắc, chúng ta thường lao ra bên ngoài tìm kiếm sự khỏa lấp, mượn đám đông hay những thú vui ồn ào để trốn tránh sự trống rỗng bên trong. Hãy nhớ rằng Đức Thế Tôn không dùng thần thông phép lạ để cứu người mẹ điên. Ngài chỉ dùng sự tĩnh lặng tuyệt đối để vớt lấy một tâm thức đang chìm nghiễm. Bài tập cho bạn hôm nay là: mỗi khi cảm thấy tâm trí bắt đầu hoảng loạn vì áp lực, hãy lập tức nhắm mắt lại, đếm chậm 3 nhịp thở vào và ra, tự kiến tạo một khoảng không tĩnh tại bất khả xâm phạm cho chính mình. Sai lầm lớn nhất trong các mối quan hệ là ảo tưởng về sự sở hữu vĩnh cửu,
khiến ta siết chặt lấy những người thân yêu như thể họ sẽ không bao giờ rời đi. Sự thật là vạn pháp từ lúc sinh ra đã mang sẵn mầm móng của sự tan hoại, và sự sinh ly tử biệt vốn dĩ là quy luật của đất trời. Ngay lúc này, hãy thử thực hành buông xả. Khi bạn nhìn vào người mình thương yêu nhất, hãy thầm nhủ trong đầu rằng: tôi trân trọng sự có mặt của bạn phút giây này, nhưng tôi không sở hữu bạn, để giữ một tâm thế rộng rãi, sẵn sàng mỉm cười khi nhân duyên đã cạn. Cuộc đời mỗi người đều cất giấu một dòng sông oan nghiệt và những nỗi đau chưa thể gọi tên. Nhìn lại chặng đường đã qua, có chấp niệm nào bạn biết mình cần buông xuống ngay hôm nay để bước lên con đường giác ngộ và thực sự chữa lành tổn thương? Hãy để lại một từ khóa dưới phần bình luận, xem đó như một vệt dao dứt khoát cắt đứt sự dính mắc trong tâm trí bạn. Giữa vô thường vạn biến, biết buông tay là thấy nụ cười.